Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh tai yến nha. Một cái cách làm bánh tai yến đơn giản nè, dễ thành công. Dù là học làm lần đầu thì các bạn vẫn có thể làm thành công cái món bánh dân dã này. Vừa ngon vừa dễ nè. Rất là nhiều rễ tre ở bên trong luôn. Bây giờ thì mời các bạn cùng xem video nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây một chén bột gạo. Thì mình dùng cái loại bột gạo lọc dạng hạt thì sẽ có rễ tre nhiều nha. Mình lường bằng chén là 150g. Bên đây là 50g bột nếp, 50g bột năng, 100g đường tùy theo thích ngọt nhiều hay ít, chút muối, vani nữa, 200ml nước dừa tươi hoặc là nước lọc hoặc là nước cốt dừa, sữa tươi tùy theo sở thích của từng người. Đầu tiên thì mình cho hết bột gạo, bột năng, rồi tới bột nếp. Tất cả ba loại bột mình cho hết vô. Nước thì các bạn cho vô từ từ thôi ha. Nước dừa tươi thì sẽ làm cho bột của mình nó dậy nhiều hơn, nó nhanh nở. Và mình chiên lên cái bánh cái rễ tre nó sẽ trong, nó có cái độ ngọt tự nhiên ngon hơn. Còn nước cốt dừa thì nó làm béo. Sữa tươi thì mình chiên lên nó sẽ thơm hơn. Còn ngoài ra thì các bạn vẫn có thể dùng nước lọc ha. Nước lọc thì mình cho nó hơi ấm ấm, mình nhồi nó sẽ nhanh dậy bột. Cứ nhồi từ từ vậy nè. Phần bột của mình nó sẽ hơi đặc, tại vì mình dùng chỉ có 200ml nước thôi. Và cái lượng nước các bạn nhớ là nó sẽ đặc ha, nó phải ít hơn cái lượng bột. Mình cứ nhồi liên tục vậy nè, khoảng 15 phút với cái lượng bột này nó ít. Còn nếu mà các bạn làm nhiều thì thời gian nhồi nó sẽ tăng lên. Mình nhồi đến khi nào mà mình thấy bột của mình nó lỏng chảy ra và cầm lên nó không có dính trong cái tay nữa đó, nó sẽ chảy lõn vậy nè. Và bột lúc này rất là xốp, có xuất hiện nhiều cái bong bóng, hoàn toàn không có bị dính tay thì bột nó mới được. Lúc này thì mình sẽ cho đường, rồi cái cho muối. Tiếp theo là cho vani vô luôn nha. Khi mà bột nó dậy rồi các bạn nhớ mình mới cho đường. Còn nếu mà bột chưa kịp dậy các bạn cho đường vô là bánh sẽ bị chai. Mình cứ cho đường vô xong rồi cái mình cứ nhồi đều lên cho phần đường này nó tan ra. Bột chảy lõn nè. Mình sẽ dùng tay ha, mình đánh lên. Đánh thật là đều, cái động tác đánh khoảng 5 phút nha, để giúp cho bánh của mình nó nở nhiều. Bánh này chỉ đơn giản là bột và cái cách mà mình nhồi không có dùng men đó. Để cho bánh nó dậy có rễ tre thì mình làm thật là kỹ. Mình sẽ lọc nó qua rây để cho cái bột của mình nó mịn hơn nha. Những cái lợn cợn, bụi bặm rồi đó mình lọc bỏ đi. Rồi vậy là được rồi ha, phần bột nó đã xong. Các bạn thấy bột của mình nó sẽ đặc nha, không có lỏng đâu. Bây giờ các bạn sẽ để yên cho bột nó nghỉ. Mình để ít nhất là 15 phút thì mình chiên bánh nó mới nở ngon nha. Sau 15 phút thì bây giờ các bạn khuấy đều phần bột lên. Bánh tai yến là một món bánh dân gian, không có khó làm, nhưng mà chỉ là nó hơi cực chút xíu là ở cái khâu mình nhồi bột. Mỗi một cái bánh thì các bạn sẽ dùng cái ly nhỏ vậy nè, mình múc vô để cái bánh của mình chiên ra nó tròn hơn. Còn các bạn dùng cái giá mình múc thì cái bánh mà mình gót vô nó không có tròn đều, nhìn nó không có đẹp, nó sẽ không có cái tai bèo á. Bây giờ đi chiên bánh. Các bạn cho dầu ít thôi ha, dầu vừa sôi mình để ở mức lửa trung bình thấp. Cho vô thì mình chế thẳng vô chính giữa cái chảo để cái bánh nó tròn. Cứ để yên, bắt đầu nó sẽ xuất hiện nhiều cái rễ tre nè, xung quanh bánh nó nở đều, tròn quay luôn. Các bạn nhớ là cái dầu phải ít ha, thì cái bánh nó mới có được cái cù lao. Khi mà xung quanh nó vàng đều vậy nè, các bạn sẽ xay đó, cho nó tróc ở cái chảo. Rồi cái bây giờ mình sẽ trở bề nó nha. Nó vàng thì mình hãy trở bề. Đây cái bánh đầu tiên, cù lao dung cao, xung quanh thì tai bèo vàng đều, tròn quay luôn, nhìn rất là hấp dẫn ha. Mình chỉ cần chiên thêm một mặt ở bên dưới cho nó vàng nữa là cái bánh của mình đã ngon rồi đó. Có pha thêm bột nếp thì khi chiên lên cái bánh nó giòn và không có bị cứng. Khi mà nó vàng đều con mắt, các bạn thấy nó vừa thì mình sẽ gấp nó ra ha.
để cho nó ráo dầu. Xong rồi cái mình cho qua một bên. Mình chiên á, hồi nãy giờ được bao nhiêu đây nè, vừa ngon vừa dễ nữa. Cho tiếp vô ha, cứ gót vô chính giữa cái chảo là cái bánh của mình nó sẽ tròn nè. Mình chiên á, cái nào á, cũng tròn quay và nhồi bột kỹ thì bánh nó ra nhiều cái rễ tre vậy nè. Gót vô các bạn thấy cái bánh hấp dẫn quá ha, nó nở phình phình lên luôn á. Xung quanh những cái rễ tre nó trong veo à, mình dùng nước dừa tươi đó cho nên là nó ngon. Bánh mà có cù lao cao là do các bạn để dầu ít, chiên ở mức lửa trung bình thấp và xung quanh nó vàng đều. Khi mà mình cho đường á, và nước dừa kết hợp thì nó vàng giòn và nó ngọt đậm đà nữa. Cho nó ráo dầu á, thì mình cho qua cái dĩa. Toàn bộ cái phần bánh mình đã chiên xong với cái lượng bột như vậy á, thì mình cho ra bao nhiêu cái bánh nè. Bánh vừa chiên xong nó còn ấm nóng, xung quanh cái viền giòn rụm luôn á, ngon lắm các bạn ha. Đơn giản chỉ vài bước nhồi bột, và với cái cách mà mình chiên đơn giản thì ai cũng có thể làm thành công cái món bánh tai yến, một món bánh dân dã ngay tại nhà để thưởng thức, không có cầu kỳ gì hết trơn. Nếu mà không có bột năng thì các bạn bỏ qua cũng không sao, mình chỉ cần dùng bột gạo và thêm chút xíu bột nếp để cho cái bánh của mình để nguội nó không có bị cứng là ngon nè. Có nước dừa tươi thì mình dùng, còn không có thì mình dùng nước lọc, thì chiên lên cái bánh vẫn ngon luôn nha. Thì tuy nhiên nếu mà dùng nước lọc thì các bạn có thể tăng thêm chút xíu đường á, tại vì cái lượng đường mình dùng ít. Nếu mà dùng nước lọc nữa nó sẽ bị lạc một chút. Bên trong rễ tre đặc ngạt luôn á, trong veo à. Bánh có độ dai, xung quanh cái viền thì nó giòn. Các bạn thấy ngon ha. Mình làm cái món bánh này không có gì cầu kỳ hết. Các bạn chỉ cần lưu ý là mình nhồi bột đến khi nào bột nó lỏng chảy ra và nó xuất hiện nhiều cái bong bóng nhỏ li ti á, thì bột nó mới đạt. Và mình cho đường vô, mình chỉ cần trộn đường cho thật là đều. Mình hướng dẫn cái cách làm bánh rất là đơn giản luôn á, ai cũng có thể làm thành công ngay tại nhà. Chứ làm mà thất bại thì các bạn cũng không được vui. Còn mình chia sẻ thì chia sẻ hết những cái gì mà mình biết, những kinh nghiệm có được để ai cũng học được và làm thành công. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh tai yến này nha. Một món bánh quê vừa ngon vừa dễ nha. Nếu mà chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.